Dat is het dekmevrouw zeker? Of, denk je? Moet jij dan weer bij ons? Jullie haar. Ủa ham là đây cái chim vòng của nhau này. Cái đèn kinh nhỉ? Có ra sao? Ra nhá. Ok. Chiều mai không quá chiều mai có được tầm chiều mai 1 giờ chiều mai mới có. Ok. Tình xưa. Mấy ngày gọi là từ nước bắt đầu là từ đi đón Hương Phương và lúc về có chuyện mà lá này đồng quỷ ngon quá thì ăn. quá ngon đang bảo ui thích quá ấy cả hạ thôi bây giờ thích hơn đó đi đều lắm toàn ăn mảnh thôi đấy đi như thế này chưa đi rồi cô sớm của nhà tôi là mảnh với mảnh thế trở về đi trời đi nó chẳng có làm sao chúng ta đi chơi ở cái như là chẳng có thì cháu lại về với cá mà có thì cháu mới làm được đi rồi giờ xong rồi đi xem bên tận lớp học của các bé xem thu quay để con gấu không đưa sang để ăn đỏ nó bảo nó mò về trong lại mò về Được cái xá. Đi là lớn nhỉ? Hai cái trong sợi ấy. Chim lại ác nhỉ? Theo trang bà Tuyết bà theo một tấm tay để cô Hương đi mò về hơn 10 giờ rồi. Cái tên gà được chim. Bây giờ đi 1 giờ gần 2 giờ. Sao phải đâu? Cái gì cũng từ giờ đến tối. Bây giờ Đâu. mổ ra thấy được nó đang mổ. Chim chạy gà. Cái tên này kinh nhỉ? Mới lớn hay không lớn mà? Ở trong nhà ấy, trong cái giỏ ấy. Cái này mới anh Thanh mới nuôi 2 con đó, có chết sao ạ? Đâu. Con kia muốn ra đánh nhau không được à? Mày nuốt kìa. Con đấy mới kinh anh Thanh nhỉ? Con đấy mới ăn thôi. Con đấy cái chim trong bụng nó nó cắn người. Mai chiều chưa ai đã bị bà. Đi tao mới là giả ta tao bốc cái vã này. Mai đã đồ à. Ôi, giả vào thua.
Đấy, đến cái gà nó mổ chết. Đến. Em bảo rồi, nó vứt đi mà này. Con gà nốt tầm qua tầm mấy rồi, con gà nốt tầm rồi cái này nữa. Đây là tôi tiếp trang mình đi bây giờ ấy, mẹ mình đại nhặt, con tao nhặt á, tao quẳng luôn ra ngoài khỏi vào đào con trước mà đi, ai nhặt cái gì mà quẳng lên đấy, nhặt đi gà nốt trong này nhặt nhảy đi, nhặt đi, à mình đi mà nhặt